Khánh Chi và Minh Tuân. chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Come Out. Sau này á, đi rồi á thì mới biết được. Tại vì ngày xưa đó cũng có tình thương của má thôi, rất là thương má. Má bà đi xuống, bà bắt về. Và sau đây xin mời khách mời của ngày hôm nay. Xin mời em. Xin chào anh chị. Em chào chị. Chị có thể giới thiệu đôi nét về bản thân của mình không? Dạ em tên là La Kim Quyền. Em đang làm công việc tại đoàn Lô tô Sài Gòn Tân Thời. Mình chuyển lên cộng tác với đoàn Lô tô Sài Gòn Tân Thời được 8 tháng. Mà hiện tại bây giờ mình vẫn tiếp tục cái công việc lô tô của mình luôn. Quê của chị là ở đâu? Quê chính gốc của Quyền là ở Sóc Trăng. Tuổi thơ của mình ở cái vùng quê đấy nó như nào chị hả? Cái thời thơ ấu của mình á, lúc mà mình ở dưới quê á, thì mấy mươi năm về trước, lúc mà mình biết được cái cuộc sống của mình giống như là mình bị khiếm khuyết về giới tính á. Thích mặc đồ con gái, thích đóng cải lương, thích chơi búp bê, chơi toàn những thứ mà thuộc về mấy người phụ nữ, mấy người con gái chơi á, chứ không phải là chơi những cái trò chơi mạnh mẽ như là nam. Bao nhiêu tuổi thì chị thích chơi mấy cái trò đó? Mình thích chơi từ nhỏ rồi, giống như là mình bị từ trong máu á, chứ không phải là bị bắt chước người này bắt chước người kia. Coi như là mình bẩm sinh á. Dạ đúng rồi chị. Rồi khi mà mình khác lạ như vậy á, thì bạn bè hay là hàng xóm hay gia đình mình có nói gì mình không? Nhiều khi còn nhỏ thì nói thẳng trước mặt mình đó là xăng phai nhớt hoặc là BD. Đó là những cái từ mà thông dụng mà ngày xưa mà người ta chỉ nói với mình như vậy thôi. Mình nghe người ta nói á, thì mình cảm nhận liền ngay chỗ đó là mình phản ứng ngay, là có thể là mình cáu rắc, hoặc mình có thể mình dùng cái thái độ, ví dụ mình giận dữ thế nào đó để mình làm lại cho nó lợi gan. Dần dần thì Quyền lớn lên một tí xíu nữa thì mình suy nghĩ có lẽ là họ không hiểu mình nên họ mới nói là như vậy. Rồi cái tuổi thơ của mình là ở cùng với bố mẹ. Quyền ngày xưa tới giờ đó là không có tình thương của cha. Sao vậy Quyền? Quyền chỉ sống với mẹ từ nhỏ. Ba thì có vợ khác. Ngày xưa đó thì ông nội bà nội là không cho ba cưới mẹ. Mẹ với ba chỉ quen nhau rồi mẹ mới quyết định đó để bầu và đẻ. Thì lớn lên chỉ biết là sống với mẹ thôi. Ba ở gần đó khoảng chừng 500-700 mét thôi, nhưng mà hình như là Quyền không có một chút xíu gì tình thương của ba hết á, chỉ có tình thương của mẹ thôi. Rồi bên nhà nội của chị á, đối xử với chị như thế nào? Bên nhà nội thì có một ông cụ, em của ba, đi ngang thì thấy hơi thích cái cũng ưa cho tiền. Nhưng mà ông nội bà nội thì không nhìn nhận. Và ba có vợ mới và đẻ thêm 3-4 người con sau. Cái cảm nhận của tình thương của người cha dành cho con như thế nào Quyền thật sự là không có cảm nhận được. Nhưng mà cha của Quyền có lo lắng cho Quyền không? Dạ không chị. Có cung cấp cho Quyền, cho mẹ cái gì để lo cho Quyền không? Mọi thứ đều không. Giống như là bỏ mặt luôn đó. Ở nhà Quyền ngày xưa khổ lắm. Ngày xưa là bán đồ ở ngay bến đò. Từ Cần Thơ mà đi xuống dưới chỗ nhà Quyền cách đó 10 mấy cây số. Mỗi lần mà đòi về á, mẹ ngày xưa bán cơm, cháo, hủ tiếu, mì, phở, bánh lọt. Khách vô á là mình phải nhanh chân, mình phải nhắc ghế, mình dẫn người khách đi vào trong ghế, trong quán đó. Khoảng chừng 6-7 tuổi thì Quyền đã phụ gia đình rồi. Tại ngày xưa thì khổ, thì rất là cơ cực. Mẹ bán cháo lòng thì Quyền phải xách cái xô nhỏ đó đi lại ngay chân chỗ mấy cái chỗ công si heo á chị, để mình lấy huyết. Nhưng mà mấy anh chị chỗ công si heo á thấy mình nhỏ thì không có đưa sớm cho mình đâu, hoặc là đưa những đồ tốt, đồ ngon cho mình, phải đợi chờ. Xong cái lớn lên tí xíu, bắt đầu em làm sinh tố em bán. Nhớ là đó là bán một bịch là 200. 5 giờ sáng đó là em phải đi theo mẹ. Rồi xong em qua quán cà phê kế bên á, vô đó mình chạy bằng mà em lanh lắm. Em vô là hỏi anh ơi anh muốn uống cái gì, cà phê đen, cà phê sữa, thế này thế nọ gì đó. Trong quán cà phê thì tới giờ đó thì người ta sẽ đem 2-3 cây nước đá một lần. Người ta chặt ra đó. Thì nước đá cây á chị thì nó có những cái phần đầu là bọt, người ta sẽ bỏ. Thì em sẽ xin cái phần bọt đó về để em làm, em lắc sinh tố. Lắc trong cái thùng nước đá của mình đó là mình bỏ muối vô, mình bỏ nước đá vô, rồi mình bỏ sinh tố vô. Đó, cái mình lắc gì nè, lắc cho đều xong từ từ nó mới đông thành tuyết, xong rồi cho nó đặt lại, đó mình đem ra mình đi bán. Rồi lúc đấy mình vẫn duy trì việc học của mình. Đúng, em vẫn duy trì học. Em trải qua rất là nhiều chuyện, ví dụ bán sinh tố nè, em bán vé số, em bán bánh bò, bánh cam. Là lúc đó là đang còn đi học hả Quyền? Vẫn còn. Bạn đi học buổi chiều hay đi học buổi sáng? Mình học buổi chiều thì sáng mình phải bán. Thời gian rảnh là em bán, tại vì ngay chỗ bến đò. Rồi đủ tiền sống không?
em đủ trang trải được cho em. Rồi Quyền đi học hết được đại học không? Em học chỉ tới 12 thôi. Lý do tại sao Quyền nghỉ? Em cũng vẫn đi ôn thi đại học, nhưng em nghĩ là gia đình mình khổ. Thứ nhất nè, xong cái bước đó thì ở dưới quê thì chỉ biết có những cái đoàn hội chợ á, nó ưa về quê mình hát. Em thì nhỏ mình biết có cái máu trong đó, mình thấy mấy chị vô cái mình xem mấy chị trang điểm, mấy chị kia mén thì biết mình vậy rồi. Thì mình cũng chưa có định hình mình làm như vậy, nhưng mà mình chỉ biết là mình thích con trai thôi. Thích con trai nhưng mà gặp mấy chị kia trang điểm là thích. Dạ thích thích. Và ví dụ ngày xưa đó chị thấy che một cái sườn xám là mình thấy ôi thì đẹp mà thích lắm. Giữa năm 19 tuổi là Quyền quyết định trốn nhà đi Theo đoàn. Nhưng mình nghĩ là đi là mình muốn đi thôi, thì ta cần người phụ bán vé. Rồi Quyền xin trước. Quyền xin trước. Nhưng mà ngày xưa lúc mà Quyền chưa có đi theo đoàn á là ở nhà vẫn biết hát, nhưng mà mình không có biết cái tông này là tông gì, tông la, tông si, tông đơ, tông son mình không biết. Nhưng mà kêu lô tô rất là giòn nha. Ngày xưa biết kêu lô tô trước khi đi theo hát đoàn á. Cái lần đầu tiên mình đi theo bán vé thì ăn phần trăm, nhưng mà phải bắt buộc mình phải dọn bến tiếp. Phụ dọn giác đầu mà. Đúng. Sân khấu đâu. Đi vô đoàn thì mình nghĩ chắc là đơn giản lắm. Mình vừa bước vô đoàn, thứ nhất là mình không có chỗ ngủ. Tại mấy anh chị lớn hát trước á thì người ta đi theo đoàn lâu thì người ta phải đóng được một cái miếng dạt. Ngày xưa chỉ là lấy mấy cục gạch á, hoặc là mấy cái cục cây á, cái là mình kê đại mấy góc cho nó thành một khung trước, mình để cái miếng rồi dán mình để miếng dán lên. Ở trên á thì mình phải lót bạc, còn ở dưới á thì mình phải lót cái miếng dán để mình nằm. Còn em mới đi theo đoàn thì em đâu có cái gì đâu, chủ yếu là có mấy bộ đồ thôi đó. Rồi Quyền ngủ ở đâu? Cũng lót tạm mấy miếng dụng á, mình lót. Thay vì ví dụ như trong một cái sân khấu khoảng 9m 10m thì đó, trong đó là mình làm được 4 cái phòng. Thì 4 cái phòng thì đó, mấy anh chị thì ngồi đây, còn chỗ đường đi đây có chỗ trống nhỏ thì em lót mấy cái nhỏ em nằm. Em nhớ có một lần hát cũng tại quê, ở ngay chân chỗ cái đập, thì cái đập thì nước lớn á, lúc nửa khuya lớn thì nó xả đập thì nước nó phải tràn vô. Thì em không có giường em nằm, mà em chỉ cắt lá chuối, em chải dưới đất, mình lót chiếc chiếu là mình nằm. Cái mình kê một cái mấy cái cốc cây nhỏ mình để cái giỏ đồ mình lên thôi. Thì đang ngủ nửa đêm cái đập nước nó tràn vô, ướt đầu cái xong rồi mình đang ngủ mê thì nó ướt vô, thì mình giật mình thức dậy, cái mình lay quay, cái mình gom đồ mình leo lên sân khấu mình nằm. Khổ quá. Chị ơi, nhưng mà em thắc mắc là hai mẹ con nương tựa nhau sống từ bé đến lớn vậy, rồi mình bỏ đi rồi mẹ mình sao? Ngày xưa á, mẹ thì lúc nào cũng cấm cản, cha mẹ lúc nào cũng muốn cho con mình tốt, nhưng mà không có hiểu được là con mình đã bị bẩm sinh từ trong máu, chứ không phải là nghĩ chắc mày chơi với người này người nọ thì mình bị lây. Thì thường thì la mình, thì mình có cảm giác lại là cũng như tại sao mẹ không hiểu mình cáu gắt lại với mẹ. Nhưng mà ngày xưa nha, có cái thái độ á giống như châu trắng châu đen với mẹ. Rồi Nghĩ lại thì mình giống như mình không có tôn trọng mẹ đó. Nhưng mà sau này á, đi rồi á thì mới biết được. Hồi nhỏ thì mình không hiểu, thì mình nông cạn, thì mình chỉ biết là theo cái quyết định của mình là mình muốn là sẽ được. Nhiều khi mẹ cũng bị áp lực, sau lưng người ta nói thì mẹ phải về, phải la, thì đánh, thì Quyền mới quyết định Quyền đi 1 năm mấy 2 năm sau á, Quyền mới trở về. Thì trở về mẹ cũng bình thường, nhưng mà từ lúc đi á là Quyền làm được có kinh tế, tháng nào cũng gửi tiền về nhà cho mẹ hết. Ví dụ như ngày xưa thì mình hát ít thì mình gửi 1 triệu, rồi sau này mình hát nhiều cái mình gửi 1 triệu mấy 2 triệu, và gửi từ cái lúc đó cho tới hiện tại thời điểm bây giờ luôn. Nói chung là cái nghề hội chợ đó là cái nghề đủ nuôi sống bản thân Quyền và phụ giúp được gia đình. Trải qua cuộc đời Quyền đi hát là tính ra khoảng chừng là hơn 20 năm. Một nghệ sĩ lô tô lâu năm như vậy mà mình không được nghe hát thì phí không? Bây giờ hát cho mọi người nghe một con số. Bây giờ anh chị cho em một con số bất kỳ đi, em sẽ hát. Chị chọn đi. Em thích chọn số mấy trước? Ngày cưới của chị đi ha. 11. Số 11. Chiều về chăm chăm trông hiu quanh ve sầu, kêu gọi gió ơi sao kéo về. Mây xám bay bay làm tôi thấy quanh tôi là tất cả một trời kiếp khăn số. Sáng nay vô số lá vàng rơi, người trinh nữ ấy đã hay chết rồi. Có một chiếc xe màu trắng đục, 2 con ngựa trắng xếp thành mà hạng đôi 11 ơi. Mà sao tự nhiên suy nghĩ trong đầu ra hay vậy? Sao có thể? Mình đã là cái nghề rồi. Con 20 đi. 20 phải không? Giờ phải kêu nhận. Sau đêm này và ngàn đêm nữa thôi, em chỉ yêu một mình anh. Dù cho tình đôi ta cách ngăn, ngủ đi anh một giấc mơ thần tiên 20 nguyên.
15. 15. Quê em mảnh đất Củ Chi, năm lên 8 tuổi cha đi mà bưng biển. Nhà nghèo túng không tiền mà nộp thuế, mẹ đem em gánh thuế cho nhà giàu. Sớm chiều cắt cỏ chăn trâu, ngày qua tháng lại dãi dầu nắng mưa. Rồi một sớm tinh sương mà xét đánh, cha hy sinh trận đánh Bình Tây. Mẹ thì bị bắt lưu đày, đày ra Côn Đảo tháng ngày biệt tâm. Con 15, con 15, 21. Dạo Kim mặt đỏ, Quốc Kỳ mặt đen, Quốc Bảo mặt phèn vàng tươi mà như nghệ. Là Thành Tứ Đệ mặt trắng như sao, Hàng Tính anh hào mặt xanh râu đỏ. Trong năm tướng đó là tôi có một chào, đó là khát khao đường nhưng mà lòng tốt. 21, 21. Ôi nhanh thật là nhanh luôn. Vậy hả? Trời, trong máu bẩm sinh rồi. Dạ. Nói chung mấy bạn hát bài nào cũng ra con số á. Nhớ bài nào hát bài đó, nhưng mà cái kết bạn mấy bạn Đúng. sẽ kiếm cái gì vàng ra Cái con lô số. tô á, quan trọng nhất là mình phải kết cho cái kết, đúng cái rồi. vần đúng kết. Nhưng mà năm nay Quyền nhiêu tuổi rồi? Năm nay em 40. Hai chị em xem nhau. Tới lúc Quyền mấy tuổi Quyền mới đi làm gái? Chuyện gì đó Là cái khúc mà đi ra hội chợ là làm luôn á. lại đi làm gái luôn. Làm gái mặc đồ gái luôn mà cái tóc ngắn, Ừ. cái tóc đàn ông. Đi khi đoàn đôi chợ mới làm gái. Dạ Trước đó nhà vẫn là con trai. đúng. Vẫn mặc đồ con trai. Dạ đúng rồi. Em có nghe chị Khánh Chi chia sẻ đó là muốn làm con gái đẹp á thì là mình phải chỉnh sửa một số gì đó. Thì khi nào mà chị bắt đầu mình muốn hoàn thiện bản thân mình hơn bằng cách là chỉnh sửa một vài bộ phận? Ngày xưa đó là thích nhất là sửa mũi. Ngày xưa sửa dưới Sóc Trăng á chỉ có là một chỉ vàng có 450.000 thôi là Quyền mới Mà để nhớ dành. kỹ vậy. Tại vì cái là lần đầu tiên thì sửa về cái hát ở Kinh Ba là xứ biển thì em mới ăn con cá lưỡi châu biển á, thì cái lỗ mũi em bị sưng sẹp, lâu lâu nó bị chảy mũ ra vậy. Nó hành nó làm độc nhiễm trùng à? Nó bị chảy cái chỗ vết thương chỗ cây này, phải không? cái chỗ vết thương mình khâu chỗ này nè, nhưng mà nó không sưng, nó không đau. Cái em mới quyết định là em lấy ra, ước mơ bị sụp đổ. Cái lần đó cái để dành được 200.000 xong rồi sửa luôn, tới bây giờ là 650.000 là cái sống mũi của em hiện tại. Rồi có sữa gì trong người nữa không? Có bơm Thì bơm chích cái gì không? bơm chích là có. Hiện tại trong người Quyền cũng hơn 4 lít silicone. Hồi đó ốm lắm, mũi xong rồi mới chỉnh sửa mặt. Mặt xong rồi thì bắt đầu mình mới xoay qua mình sửa mông. Mông thì lần đầu tiên mình sửa xong, lần thứ hai mình phải dặm, lần thứ ba mình phải chỉnh. Lần đầu thì nó đau chỉ có 1, mà lần thứ hai nó đau tới 5, và lần thứ ba nó đau tới 7, 8. Nó xé thịt đúng không? Nó xé, thuốc nó đụng với thuốc nó rất là đau. Mông xong rồi tới đùi, đùi xong rồi tới những cái phần nhỏ nhỏ với cái đùi gối nè. Tại vì mình là thanh niên là mình sẽ bị hớp, Nó không có tròn. nó không tròn giống như con gái. Đó, mình phải chỉnh sửa cái đầu gối xong, chỉnh dài dài xuống, chịu đau đớn mà mình không biết được cái thuốc đó là như thế nào. Em nghĩ lại ngày xưa sao em gan quá, bây giờ em sợ. Nhưng mà mình bơm như vậy Quyền có bị biến chứng không? Của silicone không? Bây giờ hiện tại á, Quyền đang bị biến chứng ở cái mông. Là nó bị sữa đỏ à? Hay là bầm? Bầm. Nó bầm. Và Quyền đang chuẩn bị, cũng như là mình muốn đi lại chỗ bác sĩ đó để mình khám để mình lấy ra. Chứ không làm không được. Nhiều khi á mình ấn vô gì nó không đau, mà vô tình mình xước nhẹ cái móng tay hoặc là mình dướng cái gì nó điên dữ lắm, đau không thể nào mình chịu nổi. Rồi bây giờ nói về chuyện tình yêu. Tình yêu đi. Tình yêu Quyền Mối thì- tình đầu tiên của Quyền là lúc Quyền bao nhiêu tuổi? Cái năm 19 gặp cái người đó có sẵn ở trong đoàn. Thì Cái anh họ- đó trong đoàn. giống như là mình quen, mình nói chuyện qua lo thôi. Rồi xong cái đoàn nó mới dọn lên ngược là trên Đồng Xoài, Trân Thành trên đó đó. Thì được sống được khoảng chừng 2-3 năm rồi chia tay. Lý do tại sao chia tay? Hai người không nói gì hết, nhưng mà cái người đó làm đi về quê rồi im luôn, trông ngóng cái tin tức. Nhưng mà cuối cùng thì nó đã qua. Thì xong khoảng chừng cái bến đó là nhớ Quyền làm ở Mộc Hóa, rồi xong mới về lại ngay chân thị trấn Bến Lức. Thì về đó làm cũng được mấy ngày đó thì mới quen được ông xã hiện tại bây giờ. Là mối tình thứ hai hả? Ông Là xã mối- bây giờ là là mối tình đúng thứ là hai. mối tình thứ hai. Từ xưa giờ yêu có 2 người thôi hả? Dạ. Làm cái gì cũng chung thủy hết chị Chung ha. thủy với gì cơ? Để cho câu chuyện tình yêu trọn vẹn hơn á thì chương trình có mời đến người chồng hiện tại. Chồng của Quyền hả? Vậy thì mình mời chồng của Quyền ra đi. Xin mời anh. Xin mời anh. Dạ chào anh chị. Chào anh giới thiệu đôi nét về bản thân mình nha. Em tên Nguyễn Đức Chinh, nhà ở ấp Chợ, thị trấn Bến Lức. 2 người yêu nhau được bao nhiêu lâu rồi?
Dạ 17, 18 năm. 18 năm. Từ cái lúc gặp là đi theo luôn á. Hồi đó thì đoàn của bà xã về ngay chỗ chợ Bến Lức. Thì tối làm giảng xong thì bà xã với lại mấy chị em mới đi vô sớm chơi. Vô tình gặp, ngồi nói chuyện chơi vậy đó. Rồi đến chừng mà ngày mà đoàn dọn đi bến khác thì bà xã Vũ hỏi đi không. Anh nói đi mà trong lòng mình chỉ nói giỡn thôi chứ mình không có đi thiệt. Thì sau rút cuộc có về cái đêm đó đoàn dọn rồi thấy buồn bắt đầu mới quyết định là đi. Xin má cho đi thì má cũng đồng ý cho đi. Ông xã giống như Quyền á là ba mất từ nhỏ, hiện má Chỉ còn mẹ thôi. Mẹ sống một mình, xong cái sáng lại bí đầu mới ship đồ xong mới đi. Bởi vậy em mới nói là không thể nào mà mình bảo là mình yêu nhau lâu mới hiểu được nhau đâu. Có những cái tình yêu nó mới chỉ chớm tới thôi mà mình hiểu là mình đã thuộc về nhau à. Và có nhiều người Chắc nói chắn là thuộc những về nhau. người chuyện nhất không có tình yêu. Thật sự đó, bây giờ thấy chưa, 18 năm. Dạ có nhiều cặp còn 20 mấy Mấy năm năm nữa nữa đúng không? Có luôn. Nghe nè, hỏi này tới nhẹ nha. Hai người quen nhau có làm gì chưa mà rủ đi liền gì? Chưa, thời yêu nhau thì mình không có nghĩ tới cái chuyện Cái kia, khác. Nhiều người nhìn vô á là nói con bà đi theo BD á, nó thế này thế nọ, làm cho con bà là kiệt này thế nọ. Nhưng mà thật sự là không phải là như vậy đâu mọi người ơi. Đừng bao giờ mà nghĩ như vậy. Anh, nhưng mà tại sao lý do tại sao anh quyết định đi theo Quyền? Bến đó về, đoàn đó về cũng 1 tháng mấy á. Hay là hai người quen 1 tháng mấy luôn? Dạ. Gặp nhau cà phê uống nước mỗi ngày 1 tháng mấy mà không có làm gì hết nữa hả? Không thì Trời, gì sao hiện vậy trời? quen nó như là Tôi đi trăng ghé sáng gặp hả? trai gái vậy đó. Mà ngày xưa em ngộ lắm nha. Ai nói là cũng như là thường là những người chuyển giới là ưa là mời trai đi uống cà phê hay mình bỏ tiền ra đó, là em thật sự là không có nha. Ví dụ như em uống cà phê mà lỡ mà có thấy đó là em cũng né chỗ khác. Mất công mình vô uống, mất công mình trả tiền sao? Tụi em cũng khôn. Em nói em nói thiệt. Lúc đó quen thì bắt đầu nó nảy sinh ra tình cảm vào nào mình không biết. Đầu là sáng thì mới cuốn đồ đi qua bên đoàn dọn phụ. Cái người anh á thì bắt về không cho đi. Bà xã mới dẫn đi là trốn xuống Cây Lậy Tiền Giang á. Phụ đâu làm bên đó cũng được 1 tháng mấy á. Bắt đầu má mới xuống bắt về. Mẹ anh sẽ bắt về nữa. Dạ. Sao biết đoàn nằm ở đâu mà bắt về? Có bà chị mà lúc trước ba giới thiệu á. Bà biết đoàn, bà đi theo đoàn. Bà chỉ cái má bà đi xuống. Bà bắt về bà Không cho yêu nữa. không phải là không cho yêu, Không mà cho đi má theo. bà thấy như kể cực khổ đó, má xuống bà bắt về mà cái mới xin má. Tại vì ngày xưa đó cũng có tình thương của má thôi, rất là thương má. Đâm ra là ảnh khó xử, vừa thương má mà vừa thương em. Dạ. Nhớ bữa đó là má lặng lẽ má đón xe đò xuống á, xong rồi đi về. Nhưng mà em đâu có ra gặp nói chuyện đâu, em sợ. Má bà kêu về ở với má đi này cực lắm con ơi. Thì mới nói gạt má là đi theo đoàn xuống lắm con, không cực đâu. Má về đi để làm, đi kiếm tiền. Tại vì hồi nhỏ mưu sinh là 12 tuổi là em đã bước ra đường mưu sinh rồi. Cũng đi bán vé số rồi. Thì năm 14, 15 tuổi thì bắt đầu là mới vô làm cu ly mở dạng xúc đá, cát rồi đối diện lại nhà đó. Rồi đến 18, 19 tuổi mới đi, là bắt đầu mới bước chân theo đoàn. Đoàn làm cũng 17, 18 năm nay rồi. Rồi bây giờ cũng như má ba không còn nữa. Em với bà xã em sống trải qua chất cực khổ, sung sướng rồi cũng nhiều lắm. Rồi bây giờ gia đình hai bên anh chị đã biết cái mối quan hệ này và công nhận nó chưa? Từ lúc mà theo là họ đã biết rồi. Quyền được hơn đó khoảng một thời gian ngắn mà má đã xuống dưới tìm á, là xong là ở nhà là thứ 8, về là nói vợ bé 8, bên ông nội nè, bên bà ngoại nè, bên dì bên dượng, tất cả mọi người. Em được cái diễm phúc là so nhằm cặp ở với nhau do gia đình cấm cản, là họ chỉ là sống tạm bợ tại ngay trong cái đòn thôi, còn đi về á là chỉ đi lặng lẽ một mình về. Rồi bây giờ hai anh chị có cái mong muốn gì cho cái cuộc sống của mình bây giờ không? Mong muốn của em rất là đơn giản là em có nhiều sức khỏe để tiếp tục em báo hiếu cho mẹ em. Hiện tại bây giờ mẹ em cũng gần 70. Qua cái chương trình này á, em cũng muốn nói với ông xã là phải cố gắng vun đắp cái tình cảm của mình 17 năm nó bền vững hơn tí xíu nữa. Chén trong sống còn khua, đôi lúc cũng có những sự mà bất tương đồng, tại vì mình nói mà không nghe. Mình hiểu cho nhau, thông cảm cho nhau và mình yêu nhau, mình vì nhau để mình sửa. Giữ quyền cái muốn ông xã thay đổi cái gì và quyền thay đổi gì để cho hai người yêu nhau tha thiết và mãi mãi với nhau.
Mình nghĩ mình không phải là mình là những người trọn vẹn, mình bị khiếm khuyết về giới tính. Duyên trăm năm ngàn năm gì mình mới gặp được và mình ở được, cố gắng phải sửa đổi là bớt nóng lại. Hiện tại vợ mình vẫn sống chung với mình thì vẫn muốn chọn đời và chung sống với mình, thì không bao giờ em có một cái ý nghĩ là em lệch lạc vấn đề khác. Ý của chị nói là đôi khi anh hơi ghen hay sao hả chị? Ghen tàn nhẫn luôn. Như hả? Mà những người chuyển giới á, giống như em vậy nè, ví dụ như anh không ghen chắc là không thương nên không ghen, mà còn ghen Là ghen gian đồng. thì ghen, trời đất ơi ghen dữ lắm. Ghen cái gì rồi, kể cái câu chuyện ông ghen coi. Thì ghen cũng như là mình nhắn tin nhiều thế này thế nọ mà không hiểu á thì ghen. Em đang hát này cái em cười, cái xuống hỏi nãy cười với ai vậy? Sao chị biết cười với ai? Mình trên sân khấu mình phải cười ra luôn. Phải cười chứ anh ơi. Đúng. Nhưng mà tại vì ngày xưa thì không hiểu, Không thương, không đó, đáng quá. nhưng bây giờ thì nó đã giảm nhiều rồi. Hôm đó em ghen dữ lắm. Mỗi lần mà anh chị em mà kêu số á, bà xã không lên kêu số cũng gây lộn nữa. Em không lên kêu số mà ông ghen là sao? Là nghĩ em đi đâu? À, Nhiều khi em đang bán mà em xin bà chủ với bộ đi, mình đi vệ sinh vậy đó, mình núp mình rình Trời đất ơi. canh vậy đó. là coi có đi ra hay không, hay là có mặt ở đó không? Dạ đúng Nhưng rồi. mà là chưa bao giờ anh phát hiện ra chị làm cái gì đó sau lưng mình đúng không? Chưa bao giờ đúng không? Mà sao trong đầu thì luôn lúc nào cũng vậy đó, mà mỗi lần không thấy lên kêu số là bắt đầu là Giả bộ vô trong phòng cái đầu dán cái màn lên thấy rồi đó, lại biết rồi đó, lại em bực bội trong lòng rồi đó. Rồi vậy anh ơi, anh muốn chị thay đổi điều gì để cho tình cảm hai người khăng khít hơn không? trong đầu mình là mình không có nghĩ là mình sẽ quen một người phụ nữ nào khác hết. Khi gây lộn với nọ rồi dứt phát bỏ luôn đó. Nói cỡ nào ai nói cũng nói là quyết định là bỏ luôn á. Mình sau tới chừng mà thì về nhà không thấy bà xã, bắt đầu nó buồn mà nó sao á. Nhiều khi nằm mình thì khóc. Nói chung là không bỏ được. Dạ, Chị nó đi. là không Ôi, có vừa được. đẹp vừa tốt vậy Thật sao ra đừng bỏ có suy được nghĩ tới anh chuyện ơi? bỏ ra em ơi. Mình không bỏ nhau được thì mình đừng giận lâu, giận nửa tiếng xong rồi. Trong hai người có người, mình xuống nước một chút, anh hở anh ơi hay em ở em ơi. Không Xong. thì cái tánh của em thì em phái ngọt. Còn bà xã thì mỗi lần mà nói chuyện thì anh nói hơn mình không à, nó ngang không à. Mình nhường cứ dành hơn mình đâu không À. à, mình tức. Tại vì em không lỗi. Không lỗi nhưng mình là con gái này, nhiều khi họ kệ đi. Em kể cũng chị chồng nghe, mình hơn thua cuộc chi. đời của em nè, hai đứa ở chung đó đánh lộn với nhau nhiều cái mắc cười lắm. Là ngày xưa ở trong đoàn là quýnh lộn nhau, chấn động trời Nam, trời vậy, quýnh động đã tá lả trời, quýnh xong rồi thôi. Cái vài năm sau cái nói tự nhiên quýnh lộn hoài, tự nhiên ta cười. Kỳ Xong không? cái thích không, đi ra đây lấy xe chở ra chỗ kia, đứng nói cho đã đầu, quýnh tuốt vào kia đó, quýnh cho đã đầu ở ngoài chỗ đó không ai thấy chân á, rồi xong rồi đi về. Càng lớn thì mình phải có, mỗi một năm thì mình phải có một cái suy nghĩ khác. Ngày xưa thì thường là đánh lộn, nhưng mà em thường đánh, ông xã thì không bao giờ đánh lại em. Nói nghe nè, bà bớt này nha. Mình con gái mình muốn ở với chồng mình hạnh phúc thì mình phụ nữ mình phải hơi nhường tí. Nhiều khi đi làm về, anh biết đi làm về thì rất là mệt đâm ra mình bị quạo Mình á. quạo đúng rồi. Đó. Nhưng mà giờ hai người có suy nghĩ cưới nhau không? 17 năm rồi, 18 năm rồi. Nếu mà có suy nghĩ là Khánh Chi mời cuối năm nay là chị tổ chức đó. Em có nghe. Thì để vậy em bàn với Dương. Bàn là với ông xã nha. Ông lúc trước thì bà xã có kêu thôi giờ mình tổ chức đám cưới đi. Thì em mới nói là khùng cái gì mà ơi. Đó, thì mới nói vậy. Rồi sau này khoảng năm nay cái nói thôi Quyền ơi, giờ làm đám cưới không? Mình vũ lại thì bà xã mới nói là điên làm cho hề. Thì trong đầu em mới suy nghĩ thì chắc quen ai hay là Thấy không? Ai mà không muốn gia đình chồng cưới. Tại vì tụi em cưới á là có rất nhiều anh chị em ủng hộ. Đi thì làm đi thì sao Đó, mà nên em không làm thì cái ông hiểu làm cái vấn đề khác đó Quyền. mình không cưới mình vẫn sống tốt. Và mình cưới á là mình phải có trách nhiệm. Thì cưới đi để có cái trách nhiệm với nhau. Cưới đi. Đó thì bây giờ về suy nghĩ sau đó rồi trả lời với chị nha. Dạ. Là chị muốn làm tất cả những người nào mà tình yêu đẹp, chị đều mời tham gia cái lễ hỏi cưới của mình, tổ chức lần đầu tiên tại Việt Nam nữa. Dạ. Là chị chọn 10 cặp, tất cả chi phí là chị tài trợ hết. Khi mình cưới hỏi là tự nhiên mình có một cái sự Đường chính đường chính thứ nhất, thứ hai là mình nghĩ là mình đã cưới hỏi đàng hoàng, mình đã Mình bước thuộc lên về xe nhau. hoa đàng hoàng, mình thuộc về nhau Em cảm ơn chị. nha. Dạ. Em cảm ơn anh, cảm ơn chị đã đến tham gia chương trình ngày hôm nay. Và cảm ơn quý khán giả đã theo dõi chương trình. Xin mời quý vị hãy đón xem chương trình Come Out dưới bước ra ánh sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Mnet Buzz. Tất cả mọi thắc mắc xin hãy gửi về fanpage Come Out bước ra ánh sáng nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.